cho em rơi. Dù chẳng có gì đã biết từ nơi em lời, sẽ chỉ mang đến thêm một sầu nắng giống như phai màu, chẳng biết ta phải đi về đâu. Giờ thì lời xin lỗi từng kịp thời, làm sao thì cảm xúc em nguội rồi. Bao nhiêu lần như thế rồi, không còn cơ hội. You know that it's about you, baby. Only you. 내가 힘들 때, 울 것 같을 때, 기운도 이제 나지 않을 때. It's you. 날 걱정하니, it's you. 어렵게 하니, 말은 해도 돼. Boy, what do you say? 너희 든 언제든지 달려와. 따뜻한 척도 없이 만나잖아. 이게 말이 되니 난 물어봐. 너는 나를 손 잡는 system, baby. Oh my God, yes I'm not. I was really hoping that it will come through. Oh my God, 너뿐이야. 어깨나 뱉은 너 왜 I should do. Now I can. 이 노래는 it's about you, baby. Only you. 내가 힘들 때, 울 것 같을 때, 기운도 이제 나지 않을 때. It's you. 날 걱정하니, it's you. 어렵게 하니, 말은 해도 돼. Boy, what do you say? 너희 든 언제든지 달려와. 따뜻한 척도 없이 만나잖아. 이게 말이 되니 난 물어봐. 너는 나를 손 잡는 system, baby. Oh my God. Xin giới thiệu với quý vị và các bạn, trong đây là hai em ốp lưng custom đầu đời của hai chị em tôi. Cái bọc màu hồng, đi viết màu xanh. Gói hàng xinh xíu mọi người ơi. Chanh chá, lại là xanh hả? Trời ơi, shop tâm lý dã man luôn á. Cái sticker này như là duyên hỏi vậy đó. Chưa xin chưa? Ông cà rốt nè, màu xanh đó chưa? Rồi hai em ốp lưng chuẩn bị lộ diện. Tàn đó, nhìn vô là biết fandom nào liền. Một cái ốp là của iPhone 13, in chữ 17, 26 tháng 5 Nayu. Mà cái ốp màu xanh này có chữ Karat ngày 14 tháng 2 cũng in chữ Nayu luôn. Ơi rất là sắc nét nha mọi người, chất ốp dẻo là keo. Khoảnh khắc chiếc điện thoại đen thui này thay áo mới. Rồi ôi, xinh xỉu. Ốp điện thoại rất là keo, 17 carat. Đây Nam. Cảm ơn shop vì đã làm giàu thêm cho bộ sưu tao xanh hồng của tụi tôi. I made him get excited. This pussy off limits for lame niggas. You put me like you got some pain in you. Can't go back and forth with them groupie hoes, but these bitches love how you do me though. Had to tell her that dick off limits. I hop on it at night, I'm a menace. Yeah, he get the stroke. Oh, how I love when you talk to me. Since I'm a boss, I do what I want. Cây nhiều đắn đo, tình nó không còn sai, giấc mơ của
focus. I'm so stuck, only wanna go. 어느새 내 얼굴에 드리워진 그림자 깜놀한 빛에서 생긴 건 몰랐을까 너를 만나고 나만 끝없는 고뇌 너마다 시련과 시험에 연속고개 이젠 이별의 노래해 내게 고해 이건 내 마지막 고해 사람들은 다 애써오지 진실을 숨긴 채 그저 행복한 것처럼 사랑이란 말 속가렸지 거짓을 숨긴 채 마치 영원할 것처럼 Someday 세상의 끝에 홀로 버려진 채 Hello mọi người, bút nhân phẩm tới đấy. Mình thề đây là lần cuối cùng mình ăn bắp bút nhân phẩm. Mình hứa luôn, nói sai thằng Coca làm chó. Ok, bắt đầu thôi. Đầu tiên là cái bút trơn màu tím này, viết cũng ra mực á. Đây là cái bút màu xanh dương họa tiết cũng đẹp á. Ôi cái bút này hình Pikachu này. Còn có mấy cái hột hột gì nữa. Wow, bút màu đen có cái con gì. Bút xấu xấu à. Ôi cái bút này béo hơn cái bút kia gấp 2 lần luôn. Cái bút này màu đen nhưng mà có cái chữ màu vàng nhìn xanh xám ấy nhở. Như kiểu của mấy đại gia hay dùng ấy. Nhưng mà không biết mở sao mà nó chia thành 3 mảnh rồi. Bút xanh tiếp này. Trùng tiếp nè, trùng 2 cái bút rồi. Ủa vừa nói dứt câu xong lại trùng tiếp. Ủa gì vậy, trùng gì trùng dữ vậy. Wow, bút màu hồng con thỏ này đáng yêu quá. Đáng yêu lắm luôn ý. Lại bút con thỏ tiếp này. Trùng cũng được tại nó xinh. Lại bút này, chả ăn qua. Cái bút xấu xấu này nữa. Cái bút màu xanh tia. Trời đất ơi, lại bút màu xanh nhưng xanh đậm này. Ôi, cái bút Mickey này đáng yêu phết đấy. Lại cái bút đại gia này. Ồ, bút mini lần tiếp này, nhưng có biết chữ gì ấy. Nhìn cái bút này kiểu như là hành tinh ý nhập nó có cái logo gì này. Bút bì xấu tiếp này. Bút màu xanh của hy vọng này mà chả thấy hy vọng đâu cả, toàn thấy thất vọng thôi. Ui, bút này hình con chó này đáng yêu vãi. In mấy con chó lên này luôn. Ui, bút này kiểu như Disney ý nhở. Là có một cái lên này. À là bút đôi. Ui, mình sẽ tặng một cái cho crush của mình. Bút màu xanh không xa lánh đây. Viết cái bút này là nổi nhất lớp luôn. Hết rồi, nói chung cũng ok đây. Cũng ổn lấy được mấy cái bút đẹp đấy. Có những hôm mình thức dậy một mình, đi ăn sáng một mình, đi học đi làm một mình, rồi đi chơi cũng một mình luôn. Thực ra là không phải là mình không có bạn, nhưng mà bạn mình thì chúng nó cũng có cuộc sống riêng và chúng nó cũng rất bận rộn. Mình cũng bận rộn và thỉnh thoảng thì chúng mình mới gặp nhau một lần được ấy. Thế nên là mình phải làm tất cả mọi thứ một mình. Và có nhiều đã chẳng một ai đắm rồi hay là thôi ta chạm môi xây chuyện tình yêu đến thôi lúc qua rồi em nơi đây đang vừa chờ đợi mãi để dường như chẳng một ai nắm rồi hay là thôi ta chạm môi xây chuyện tình